Yêu, em không ngại việc bắt đầu một mối quan hệ mới. Em chỉ sợ xa nhau, rồi lại phải điên cuồng tìm người thay thế. Em hứa, em không ghen nữa. Em cũng không đợi anh nữa. Anh thương ai, thì anh theo người đó. Em cũng không cần anh nữa. Tại sao Dương Phương phải khóc? Khóc chứ, trời ơi. Mình yêu mà mình không được nói ra. Không dám nói ra. Xong đến một ngày tự nhiên nó đi cùng thằng khác, có cay không? Phải cay nữa lúc đấy là không. Em sợ ở đâu đó có người khiến anh thay đổi. Người ta làm anh hạnh phúc, vui vẻ, cho anh tất cả những thứ anh muốn, đủ làm anh vứt bỏ cả thế giới và vứt bỏ luôn cả em. Chỉ là em quá vụng về trong cách thể hiện yêu thương. Bây giờ hay sau này em vẫn thế, vẫn vụng về và hay lo xa. Dù em không hoàn hảo được như người ta, nhưng trong tim em là tất cả. Nếu một ngày có người làm cho anh hạnh phúc, làm anh vui cười, thì không sao. Anh hãy nói với em, anh sẽ tự động vươn tay. Con gái chẳng ai mạnh mẽ, họ hay suy nghĩ lung tung, rồi tự làm bản thân buồn, tổn thương. Chỉ cần một câu nói, một cử chỉ vô tâm cũng đủ để làm người con gái đó khóc. Nếu khóc được hãy cứ khóc, vì ra nỗi đau cũng còn có chỗ nương nhờ. Rồi rơi xuống đất vỡ tan hơn là phải cứ chất chứa trong lòng. Buồn thì cứ nói buồn đi, không ổn thì cứ nói không ổn. Dẫu ai trong lòng em có mệt lắm không? Đôi khi tôi tự hỏi, do cuộc sống làm tôi cảm thấy mệt mỏi và buồn chán, hay là do chính suy nghĩ của mình làm cho tôi cảm thấy mệt mỏi đến vô cùng. Người ta thương anh, em có thể tranh giành, còn anh thương người ta, em xin lỗi, em thua. Chỉ là em có vụng về trong cách thể hiện yêu thương. Bây giờ hay sau này em vẫn thế, vẫn vụng về và hay lo xa. Dù em không hoàn hảo được như người ta, nhưng trong tim em là tất cả. Và em đều biết là chúng ta đang có tình cảm với nhau đúng không? Nhưng anh không mở lời. Không phải vì anh nhút nhát hay là ngại ngùng không dám nói ra, nhưng mà là vì anh không muốn em dành cả thanh xuân của mình để yêu một người như anh. Anh đâu có gì tốt. Bất chợt một ngày tôi nhận ra quá quan tâm đến một người sẽ tổn thương chính mình. Tình cảm là thứ chưa có thể gặp mà không thể tìm. Chia tay là do em nói, nhưng cả hai chúng ta đều biết ai mới là người thực sự muốn ra đi. Cũng đúng, một người mà nhận sự thiệt thòi quá nhiều thì dù anh có đưa bất kỳ loại đường nào, em cũng cảm thấy rất đắng. Người ta lo nghĩ tôi bỏ rời họ, nhưng họ đâu biết thật chất là tôi luôn đứng đó chờ, chỉ là họ ngoài đầu bỏ đi thôi. Bạn nhưng là giới tình yêu, mối quan hệ này tựa như một chiếc bong bóng nước vậy. Rõ ràng là mong manh dễ vỡ, nhưng lại cứ khiến cho mình đương đầu vào. Giữa cái thế giới rộng lớn này, biết tìm đâu ra một người thật lòng thương tôi.
Sợ anh biết, lại sợ anh không biết. Muốn anh biết, lại muốn anh. 假如我年少有为不自卑，懂得什么是珍贵，那些眉目没给你我。ngào giây phút ta chấp nhận sống không cần nhau, chẳng khác chi trái đất này làm sao tồn tại không có mặt trời. 我可以跟在你身后，像影子追逐光梦游。我可以等在这路口，不管你会不会经过。每当我哦，tôi còn muốn nghe nỗi buồn cậu.Vậy cậu có muốn nghe nỗi sợ của tôi? Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. Yêu đơn phương là tình cảm chỉ một mình biết, một mình đau. Đôi lúc muốn gan một ít, nhưng nghĩ lại mình làm gì để có tư cách. Lúc nào cũng chỉ đứng phía sau của họ, ngắm nhìn họ mà thôi. Tôi chỉ muốn nói rằng sau này chúng ta phải xa nhau, phải bon chen vào cuộc sống mệt mỏi. Nhưng lúc đấy cứ nhớ đến tao, hay gọi cho tao. Cho dù ở đâu, tao cũng sẽ đến bên mày. Đừng buồn vì bạn không có được người ấy, mà hãy sống sao để người ấy buồn vì không có bạn. Không hiểu chuyện, suốt ngày đòi chia tay. Cứ kệ là anh ấy yêu mình, cho nên suốt ngày bắt nạt anh ấy. Một người không ưa giải thích, một người suy nghĩ linh tinh. Tôi giả vờ buông tay. Anh có biết nó là gì không? Nó là đường ngược chiều đấy. Vốn dĩ anh và em thì luôn như vậy. Em luôn nghĩ em thích anh, còn anh thì không bao giờ thích em. Subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok.